Vịt ơi, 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 đi đây. Sao con trốn ở đây? Chào thế. Đi con, đi đâu? Đi. Vịt ơi, ăn dưa rồi con ơi. Vịt ơi, ăn dưa con ơi. Vịt ơi, Vịt ơi, Vịt ơi, Vịt ơi, xuống ăn này con. Vịt ơi, Vịt ơi, Vịt ơi, Vịt ơi, Vịt ơi. Có đây à? Vịt ơi, Vịt ơi. Ô, ô. Có điện thoại xem đấy. Vịt ơi, Vịt ơi, con trốn đâu rồi Vịt ơi? Vịt đây đây nào. Vịt ơi, Vịt ơi, Vịt ơi, Vịt ơi.
Biết ơi. Biết ơi. Ô, Biết ơi. Con đâu á? Biết ơi. Biết ơi. Biết ơi. Biết ơi. Biết ơi. Biết đâu nhỉ? Biết ơi. Biết ơi. Biết ơi. Biết ơi. Biết ơi. Ô, Biết ơi. Sao con trốn đây con? Hả? Con này đây nào. Đi đây. Sao con trốn ở đây? Sao thế? Anh đang gọt trái cây cho Bít ngon lắm. Phải ăn trái cây nhé. Thế sao nãy giờ lại chui ở đây? Hay là con đi nghịch xong con rớt xuống đây hả? Hay sao? Sao thế? Ủa cho con nói gì? Này, thế rồi thì đi ra ăn trái cây nhé. Đi ra rửa tay ăn trái cây nhé. Đi con. Rửa tay cho con ăn trái cây nhé. Đi đây sao con cứ trốn thế? Hả? Con làm sao? Ừ? Con giận gì à hay sao thế? Ừ? Nào đi đây nào. Ăn nhé. Ừ. Ăn đi con. Ăn đi. Sao thế? Sao con nhả ra thế? Biết rồi. Ơ, sao thế? Con không thích ăn cái này à? Ơ, biết rồi. Con không thích ăn cái này á? Sao? Này, con ăn đi. Ơ, ăn đi con. Con không thích ăn cái này á? Ăn lại nào. À thì nãy nãy biết trốn đi là do con không thích ăn cái này đúng không? Nên là con trốn đi hả? Thì lấy khác cho con ăn nhé. Biết rồi, anh xin lỗi nhé. Con không thích ăn quả này hả? Con không thích đúng không? Thì lấy quả khác cho con ăn nhé. Quả này ngon lắm. Với cả nó có nhiều chất dinh dưỡng nên là anh mua cho Bít ăn. Nhưng mà anh đâu có biết là Bít không thích đâu. Hay Bít không muốn ăn là Bít trốn đi đúng không? Thì giờ anh lấy quả khác cho Bít ăn nhé. Nhé. Nè, thì con ngồi đây đi. Này các con.
cái này hơn đúng không? Thế con ăn đi, anh cũng ăn nhá. Ừ. Ngon không? Ừ? Có thể ăn cái này hơn đúng không? Ừ. Ăn đi. Ừ. Con ăn đi. Ngon không? Ừ? Ngon à? Ừ. Phát lên nữa này. Ừ, cho con miếng mới này. Ừ, con ăn miếng mới nhá. Thì thằng này xin lỗi nhá. Không biết nhá. Anh có biết thích ăn quả đấy đâu. Ừ. Rồi anh lấy quả đấy cho biết ăn đấy. Biết đừng có giận anh nhá. Đừng có giận anh nhá. Ngon không? Ừ? Không ngon không? Ngon nhỉ? Ừ? Ngon quá. Ừ. Ngon không? Ừ? Có thích không? Này trời mát thôi nè. Con ăn con rớt hết ta đây này. Còn miếng nữa này, con ăn trong đây xong rồi đưa miếng này cho con ăn nốt nhé, được không? Ăn không con? Ừ? Ừ. Ăn không? Này, đây. Còn miếng này. Ừ, ăn đi. Này con ăn hết được 2, 3, 4 miếng luôn rồi, giỏi thế. Con ăn giỏi thế. Ừ. Ăn giỏi thế. Ăn đi. Ừ. À, cái này. Để bẻ ra cho con này. Đây. À, con thích bẻ ra hả? Biết thích anh giúp hả? Con ăn đi, ngon không? Gì á? Gì ngoài kia? Con nhìn người kia con. Con nhìn người đi đường hả? Ngon hả? Ăn đi. Ừ. Ở đây.